Cô bác anh chị gặp cái tình trạng là đau nhức xương khớp, đau mỏi cơ thể thì hãy tham khảo ngay cái vị thảo dược này về sử dụng cho em nhé. Đây nó chính là dây đau xương này. Cái cách sử dụng thì mọi người sẽ sử dụng toàn bộ cái phần thân, phần dây của nó. Mọi người đem về băm nhỏ phơi khô. Mỗi ngày thì mình sử dụng 30g sắc nước uống trên một ngày ấy. Thì cái tình trạng đau nhức xương khớp, đau mỏi cơ thể của mình ấy, sẽ cải thiện ngay nhé. Ngoài ra thì các bác bị đau nhức xương khớp, đau mỏi cơ thể thì có thể kết hợp giữa cây đau xương này với rễ của cây xấu hổ, cây chìa vôi. Mỗi vị thì mình sử dụng 20g sắc nước uống trong ngày thì các tình trạng đau mỏi các khớp, đau mỏi cơ thể của mình sẽ được cải thiện ngay nhé. Cô bác chị